Xin chào anh em, hôm nay mình sẽ làm luôn cái phần 2 của phím tắt trong Excel. Coi như là chúng ta kết thúc luôn cái phần phím tắt này, để những video clip tiếp theo thì mình sẽ chú trọng sâu vào các cái công thức thực tế mà anh em mình thường hay gặp phải trong công tác là báo cáo, thống kê, lọc trích, chi xuất dữ liệu. Rồi ok, vào chủ đề hôm nay. Thì đầu tiên phím tắt mà mình muốn giới thiệu đến anh em đó là chúng ta chèn ngày, tháng, năm và giờ vào trong cái ô Excel hiện tại. Thì muốn chèn ngày, tháng, năm, giờ thì chúng ta nhấn phím Ctrl cộng với phím chấm phẩy. Ctrl chấm phẩy là chúng ta chèn vô ngày, tháng, năm. Rồi chúng ta nhấn cách khoảng một cái, chúng ta nhấn Ctrl Shift với dấu chấm phẩy là chúng ta chèn vô giờ. Rồi enter, rất đơn giản đúng không? Thì chỗ này chúng ta sẽ chèn vô do định dạng ở đây không phải là định dạng kiểu ngày tháng, cho nên chúng ta mở nhanh cái tính năng là cái format cell. Thì chúng ta nhấn Ctrl với phím số 1, Ctrl phím 1 thì sẽ mở nhanh cái phím format. Rồi chúng ta chọn về cái định dạng là D. Ok, rồi chúng ta đấy, thì nó sẽ thể hiện ra chúng ta thấy. Rồi phím tắt tiếp theo đó là chúng ta cái Ctrl D để chúng ta điền nhanh xuống cái công thức mà nó có chứa định dạng ở phía bên trên. Ctrl D, Ctrl R là nó sẽ điền cái lệnh có nội dung mà format ở phía bên ô phía tay trái. Rồi phím Ctrl D, ví dụ như chỗ này mình nhấn Ctrl C, qua đây mình nhấn Ctrl D là nó sẽ format định dạng. Rồi nhấn Ctrl C qua đây Ctrl R không, rồi bạn thấy nó sẽ format định dạng ở cái ô AT11 này là đúng cái định dạng ở cái ô AS11 đây, không? Không? Đó, thì chúng ta nhấn sẽ vậy. Rồi phím tắt tiếp theo là chúng ta chèn nhanh cái pivot table vào bên trong một cái bảng tính. Thì phím tắt chúng ta chèn đó là phím Alt N và phím V. Đấy, và chúng ta sẽ mở ra cái hộp thoại là Create Pivot Table. Để chúng ta chọn cái Pivot Table, chèn xuống table, chúng ta chọn cái dùng dữ liệu các bạn, dùng dữ liệu. Rồi ok, đấy, rất đơn giản. Cái Pivot Table này thì anh em mình nếu mà sử dụng cho công tác báo cáo, thống kê, sắp xếp mà dạng như kia là báo cáo động đó, hoặc là lọc xuất dữ liệu động, thì chúng ta sẽ thường hay đụng đến cái anh này. Thì chúng ta sẽ có chuyên mục sâu để nói về cái pivot table. Bài viết hôm nay thì liên quan đến phím tắt thôi, không có liên quan đến pivot table. Lại kích hoạt VBA nữa. Rồi các bạn thông cảm chờ một tí nha. Đây mình thiết lập nó sẵn là khi kích vô cái sheet đó, cái sheet LN này thì nó sẽ kích hoạt cái code VBA để nó tổng hợp số liệu. Thì chuyên mục mà VBA kết nối với Microsoft SQL Server để chúng ta lấy dữ liệu như các bản tính các bạn thấy ở đây, thì chúng ta sẽ có một chuyên mục riêng để nói về cái công cụ này. Và chủ yếu là như phần 1 mình nói thì mình sử dụng chủ yếu là cái thư viện Scripting Dictionary, cái câu lệnh Microsoft SQL để chúng ta trích xuất về dữ liệu như thế này, phục vụ cho cái công tác mà theo dõi, quản lý, báo cáo số liệu. Các bạn thông cảm chào tí nha, nó hơi trèo chút xíu tại nó xử lý
rất là nhiều hàm trong này. Ok. Rồi, ok. Em nó hoạt động lại, mừng quá. Rồi, đang nói về VBA thì mình cũng nói phím tắt liên quan đến VBA luôn. Thì để mở nhanh cái những cái macro mà trong cái workbook này thì chúng ta nhấn phím Alt F8. Đây là như các bạn thấy, Alt F8 nó sẽ mở nhanh các cửa sổ mà macro mà chúng ta có được trong cái bảng tính này. Ở chỗ cái macro in thì chúng ta thấy chúng ta hãy chọn trong cái workbook là nó thể hiện hết tất cả các sheet luôn, nghĩa là VBA nó có trong tất cả các sheet hôm này, hoặc là trong cái on workbook, có nghĩa là nếu chúng ta mở nhiều cái file Excel thì ở đây nó sẽ mở lên hết tất cả. Rồi phím tắt tiếp theo cũng liên quan đến cái VBA này, đó là cái phím mở nhanh cửa sổ VBA Visual Basic Application Editor, thì chúng ta nhấn phím Alt F11. Đấy, nó sẽ mở nhanh đến cái cửa sổ VBA này. Đấy nè. Rồi chúng ta sẽ có chuyên mục riêng về nó các bạn ha. Cái này VBA thì rất là nhiều thứ để chúng ta bàn luận. Nói chung là nhiều thứ lắm. Rồi tiếp tục những cái phím tắt thông dụng mà mình sẽ giới thiệu tiếp đến các bạn, đó là những cái phím tắt trên cái dãy cái dãy bàn phím từ F1 đến F12. Thì những phím thông dụng thì mình mới nói thôi, như là phím F1 thì chúng ta mở menu help, thì cái này cũng không có gì mà khó hiểu. Tất cả ứng dụng thường cho nhấn F1 rồi sẽ mở ra cái menu help. Có một đặc điểm trên cái Excel phiên bản máy mình đang sử dụng là Excel 2016, đó chính là cái tính năng nó Excel Help Online. Excel 2016 Help Online thì chúng ta có thể, nếu mới có mạng thì chúng ta có thể tra cứu được trên thư viện của Microsoft luôn. Rồi phím F2 là cái phím mà chúng ta editor một cái cell nào đó, một cái vùng nào đó mà cái tùy chọn nó đang chạy. Đây, như đây không, OC B10, chúng ta nhấn F2 là chúng ta sẽ sửa là cái ô đó. Còn F3 là chúng ta dán cái tên. Chúng ta dán cái tên, nghĩa là cái batch name, chứ nó không phải là dán mà cái C V bình thường nữa. F4 là chúng ta sẽ lặp lại một cái hành động mà trước đó. Ví dụ như chúng ta ở đây, ví dụ hành động ta insert thêm một cái dòng trống, một cái row như thế này, thì nhấn F4 thì nó sẽ lặp lại cái hành động này, nó chèn tương tự như vậy. Rồi phía F5 là ta mở cái menu Go To. F5 là chúng ta mở cái menu Go To để chúng ta đi đến một cái vùng nào đó mà chúng ta đánh dấu trước. Những cái phím tiếp theo thì cũng không có gì quan trọng lắm, chỉ có F5, F9 là tính năng của phím F9 là nó sẽ tính toán lại cái công thức ở workbook này. Tại sao nó có cái vụ này? Thì khi các bạn làm Excel, các bạn thường thấy một trường hợp đó là chúng ta làm công thức xong, chúng ta nhấn Enter, nó không có tính liền. Nó không tính liền công thức đó là do sao? Là do cái file dữ liệu đó người ta chọn tính năng là manual, như các bạn thấy trên màn hình nè. Có nghĩa là khi nào mà chúng ta nhấn Cell Ctrl S hoặc là nhấn vô ổ điểm biểu tượng ổ điểm mềm Cell lại thì nó mới cập nhật công thức, nó mới chạy. Còn nếu bình thường thì nó không chạy, cho nên thì thường để viết tắt thì nó nhấn F9 thay vì chúng ta nhấn Ctrl S. Mà thông thường thì nó sẽ ở automatic, có nghĩa là nó sẽ
enter công thức là nó sẽ tự động nó lấy. Rồi tiếp theo là những cái tính năng là chúng ta chèn nhanh, chèn hàng, chèn cột nhanh trong Excel. Thì chúng ta sẽ sử dụng phím Ctrl với phím Shift để chèn hàng và chèn cột. Để chèn nhanh, để chọn nhanh cột thì chúng ta nhấn là phím Ctrl với cái phím Bay 3. Để chèn nhanh, để chọn nhanh một cái cột hiện tại thì chúng ta nhấn phím Ctrl với phím Bay 3. Đây, đấy, thì chúng ta sẽ chọn nhanh. Và để mở rộng dùng tính thì chúng ta sẽ Ctrl nhấn cộng, rồi cộng phím Shift với phím mũi tên bên phải để chúng ta chọn hết cái dùng dữ liệu. Còn nếu không thì như vậy thôi. Rồi chúng ta kết hợp phím Shift để chúng ta có thể mở rộng cái dùng tính sau khi chúng ta nhấn Ctrl, phím Spacebar là phím dài nhất trên bàn phím. Rồi chúng ta kết hợp với phím Shift để chúng ta chọn nhiều dùng, nhiều cột. Rồi chúng ta nhấn Ctrl với dấu cộng, Ctrl cộng thì chúng ta sẽ chèn vô một cái cột. Ctrl phím dấu trừ thì chúng ta sẽ xóa cái cột. Rồi Ctrl xóa cột. Rồi bây giờ sử dụng phím tắt, sử dụng phím tắt cho tính năng là đối với dòng thì sao. Thì để chọn dòng thì chúng ta nhấn Shift với phím Spacebar. Hồi nãy chọn cột thì chúng ta nhấn Ctrl với phím Spacebar. Còn bây giờ chọn dòng thì chúng ta nhấn Shift với phím Spacebar. Rồi cũng tương tự kết hợp với cái mũi tên lên xuống. Rồi phím Ctrl để chúng ta đánh dấu cái dùng dữ liệu mà chúng ta cần chọn. Rồi chèn nhanh dòng mới thì chúng ta có cái phím là Ctrl, chúng ta nhấn Ctrl Shift, chúng ta nhấn để chèn vô cái cột mới thì chúng ta nhấn Shift, nhấn Shift với dấu cộng, Ctrl Shift với dấu cộng, Ctrl Shift dấu cộng để chúng ta chèn dòng. Rồi tương tự thì xóa thì chúng ta nhấn Ctrl nhấn trừ, để chúng ta xóa. Rồi thế thôi. Rồi tiếp theo là chúng ta sẽ định dạng cái dữ liệu nhanh ở một cái ô chứa dữ liệu nào đó. Ví dụ như ở dư nợ này mình muốn định dạng cái này là định dạng đô la đi, ví dụ như 600 triệu đô la thì chúng ta nhấn biểu tượng Ctrl Shift với số 4, xin lỗi, Ctrl với Ctrl Shift, Ctrl Shift với phím số 4, Ctrl Shift với 4 để nó định dạng cái đó là 600.000 đô. Rồi định dạng percent và chúng ta nhấn Ctrl Shift với lại phím số cái số phần trăm và phím số 5. Đấy. Rồi định dạng là dấu thập phân thì chúng ta Ctrl Shift với phím dấu chấm cảm, đó là dạng thập phân. Còn định dạng ngày tháng năm là chúng ta Ctrl Shift với phím thân. Đấy, là định dạng ngày tháng năm. Do cái này mình không chuyển, mình định dạng mà mình chưa chuyển thuộc tính của cái ô đó thì nên chuyển thuộc tính qua thì mình thấy định dạng đó là định dạng mình sẽ định dạng ngày tháng năm. Giờ cái này số nó quá lớn để thể hiện ra cái số thôi. Rồi thì chúng ta nhấn Ctrl
shift với dấu mũi tên mà ngã đó, mình cần shift với dấu ngã là cái phím đầu tiên nằm phía trước của phím số 1 đó, để trở về định dạng bình thường. Rồi, đó là những phím tắt mà chúng ta thường hay sử dụng nó là định dạng số. Rồi, đối với cái phím mà tắt của Bass Special thì chúng ta sử dụng phím là Alt ES. Alt ES. Đây, chúng ta nhấn đồng thời phím Alt E và phím S. Nào, chúng ta nhấn Alt E, Alt ES đó, nhấn liên tục thì nó sẽ hiện cái phím. Thì chúng ta pass dạng value hay là format hay là dạng comment hay là validation, nghĩa là nó sẽ lấy cái thuộc tính mà cái ô trước đó nó có, để nó pay, nó pass vô cái nó pass nó bay vô cái dùng dữ liệu mà chúng ta sẽ tính. Ví dụ như mình pass value ví dụ chọn đi, ok đấy, nó sẽ ra cái value cho cái dùng dữ liệu mà pass xuống. Rồi, tiếp theo một thủ tục nhỏ nhỏ mình cũng mới giới thiệu đến các bạn, đó là chúng ta sẽ chèn cái số, chúng ta sẽ chèn cái số mà có giá trị răng đi, răng từ từ đây có giá trị là ví dụ như 0 và